Hello, tôi đã quay trở lại với một chiếc vlog mới đây. Thì như tiêu đề mọi người có thể đọc thì đây chính là chuyến du lịch đầu tiên của tôi khi không có mẹ đi theo. Cậu bé 20 tuổi đã trở thành người lớn. Quay room tour cho mọi người nhé. Đầu tiên mới bước vô là tủ. Đây là đựng đồ. Ban lên của tôi nè, cái giường. Và tôi đang coi Stranger Things. Và điều đặc biệt nhất là gì mọi người? Cái view. Nhìn đi. Ok, tâm sự đầu vlog một chút thì chuyến đi này thì tôi đã gặp một, gọi là thực sự là một cú sốc lần đầu tiên trong đời được chứng kiến. Nên là nếu như xuyên suốt vlog vibe của cái video có gì đó hơi buồn buồn thì mọi người bỏ qua nhé. Thì lần này quay trở lại Nha Trang sau cái lần đầu tiên là đi chung với mẹ tôi đó, thì phải nói là Nha Trang cực kỳ khác luôn. Nó trở thành một gọi là thành phố du lịch đúng nghĩa. Khi đi đâu tôi cũng gặp người nước ngoài hết, rất là ít gặp người Việt Nam. Nhưng mà cũng vui một cái là thành phố được phát triển hơn. Thì sau cái lần đầu tiên tôi đi Nha Trang đó, hình như tôi nhớ là lúc đó tôi học cấp 1, thì đến tận bây giờ thì tôi mới được quay trở lại Nha Trang. Phải nói là cái ký ức lần đầu tiên đó tôi nhớ lại là nó rất là đẹp luôn, nên là tôi luôn luôn muốn quay trở lại Nha Trang. Thì yes, vào năm 20 tuổi tôi đã có cơ hội quay trở lại. Mọi người nghĩ đó là cái gì? Con mực hay là cái điều vậy? Qua đến ngày thứ hai thì theo như lịch trình thì tôi sẽ đi lặn, nên là sáng sớm tôi phải dậy lúc khoảng 6-7 giờ sáng. Sau đó sẽ được xe của tour đến đón, chở đến bến thuyền và đi ra đây. Thì nói chung là thời tiết thì cũng không được đẹp lắm. Lúc đầu trời không có mưa, nhưng mà lúc sau thì mưa hơi lất phất. Nhưng mà kệ đi, dù gì mình cũng bước. Let's go! That we want, not the one that we go strolling. Thì đến chỗ lặn thì biển đây được cái là rất là trong và xanh hơn biển mà tôi đi dạo. Mà thứ hai mà không phải nè. Dạ ok. Đây, mắt kính nha. Rồi cô này thích. There's no need to be insecure. Trust yourself, you'll leave it just right. Oh, every curve, every line, every touch, every time. Roll my mind, grab my heart and leave some scars. With a red hat. Your smile, your hips, your eyes, your lips keep driving me wild. We got that chemistry, open me through ecstasy. I can't believe, oh, I can't believe what you do to me. Oh. 'Cause it's you, your smile, your hips, your eyes, your lips keep driving me wild. 'Cause it's you, your smile, your hips, your eyes, your lips keep driving me wild. Oh. Ooh.
your hips, your eyes, your lips keep driving me wild. 'Cause it's you, your smile, your hips, your eyes, your lips keep driving me wild. Sang ngày thứ ba thì đúng như tôi dự đoán, trời vẫn âm u và mưa lất phất. Nhưng tôi quyết định sẽ không lãng phí một ngày nào nên tôi đã đến Viện Hải Dương học. Ngoài Viện Hải Dương học tôi cũng muốn đi Aquarium ở Vinpearl nữa, nhưng đến tháng 2 năm 2026 em mới sửa chữa xong. Thì sau khi tìm hiểu trước chuyến đi cũng như là vào đêm hôm trước thì tôi đã quyết định là sẽ đi đến Viện Hải Dương học vào khoảng 7 giờ sáng để có thể vắng người như này. Ngoài ra tôi cũng làm quen được với một chú cũng đi tham quan một mình như tôi, khá là thú vị. Là vô Nha Trang ở đây hay là khách du lịch? Hiện nay là cứ ở Biên Hòa, nó vô có việc. Mà những cơ hội nó cũng hiếm. Tôi không biết là có phải do hôm đó là ngày nghỉ hay không, nhưng mà vào khoảng 9 giờ gì đấy, sau khi mà tôi đã tham quan xong và đi về thì một đoàn học sinh đi vô tham quan như là kiểu ngoại khóa. Nên nếu mọi người muốn có những trải nghiệm và những bức hình đẹp trong Viện Hải Dương học thì hãy chịu khó một chút, đến vào khoảng 7-8 giờ sáng gì đấy. Thì nói chung là chỉ có mỗi mình thôi.
Sau khi ăn sáng xong thì tiếp theo tôi sẽ đi mua quà. Không hiểu sao nhưng mà dạo gần đây tôi lại bắt đầu thích đi tặng quà cho mọi người, nhất là những người thân thiết với tôi và gia đình của tôi. Nói là quà thì nó hơi mắc tiền một chút, nhưng mà thật ra tôi chỉ tặng những món đồ nhỏ nhỏ. Tôi nghĩ là quan trọng là khi mình mua món đồ đó mình đã nhớ đến họ, thì điều đó chắc sẽ quan trọng hơn. Tôi nghĩ vậy. Tell me that she's your type. Makeup, waist up, ain't the easy type. In my lane, take a name for the kill. Hit the deck, baby, this ain't no drill. Put your brain in all day on some shit. Acting strange with the gang. Who you know in this bitch? Đây, mẹ mua cho. Mua qua bên đây là 6 xe. Man, but I can't, 'cause you ain't on the list. Yeah, you ain't on the list. Now you ain't on the list. Yeah, you daydream about me when you're all alone. Twirl your hair when we talk on the phone. Sky high like a pop fly, can you dig it? Spotlight in the nighttime, don't be timid. I can move too suave at the poolside. I'm tryna see, are you here for the moonlight? Let me know if it all gets too real. We could conquer the night at your will. Put your brain in all day on some shit. Acting strange with the gang. Who you know in this bitch? Sorry, man, but I can't, 'cause you ain't on the. Và đúng như thế, tôi đang đi đến Vinpearland. Tôi phải nói là oh wow luôn, tại vì nó rất là khác so với cái lần gần nhất tôi đi là khoảng 10 năm trước á. Với cả thời tiết khoảng thời gian tôi đi thì cũng khá là thất thường. Mọi người có thể thấy là lúc tôi đi cáp treo là trời nhìn như sắp mưa luôn, mà tự nhiên lúc sau thì trời nắng lên. Mọi người nhìn cái chỗ mua vé cũng như là lúc mới xuống Vinpearl thì cũng khá là đông người, nhưng mà tôi đi một hồi cái là thấy vắng bớt người hẳn, nên chắc tôi nghĩ mọi người chủ yếu đến Vinpearl là để vô VinWonder chơi, còn tôi hôm đó là chỉ đi xung quanh khám phá. Cái nắng đầu tiên. All day on some shit. Acting strange with the gang. Who you know in this bitch? Sorry, man, but I can't, 'cause you ain't on the list. Yeah, you ain't on the list. Now you ain't on the. Like, what's your name? Put your brain, yeah. All day on some shit. Acting strange with the gang, yeah. Who you know in this bitch? Sorry, man, but I can't. Oh, 'cause you ain't on the list. Now you ain't on the list, yeah, yeah. Yeah, I bring it back now. Yeah. Put your brain in all day on some shit. Acting strange with the gang. Who you know in this bitch? Sorry, man, but I can't, 'cause you. Sau khi khám phá một hồi thì tôi thấy cửa hàng cũng như là trung tâm thương mại ở Vinpearl cũng không nhiều và cũng khá là vắng, nên tôi nghĩ chắc là khu Vinpearl này mới xây xong. Sorry, man, but I can't. Oh, 'cause you ain't on the list. Now you ain't on the list, yeah, yeah. Yeah, I bring it back now. Do đã đi bộ cả một buổi sáng nên cũng khá là mệt, vì vậy chiều hôm đó tôi đã nghỉ ngơi trong phòng một chút. Rồi đến tối, do là buổi tối cuối cùng ở Nha Trang nên tôi quyết định sẽ đi dạo thành phố một chút để xem Nha Trang vào buổi tối sẽ như thế nào.